Tất cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel. Hôm nay chúng ta sẽ cùng Thỏ và Gấu chơi trò chơi bán cơm cuộn nhé. Bây giờ thì chị sẽ bắt đầu mở cửa hàng thôi nào. Vị khách đầu tiên của chúng ta là bạn Thỏ nè. Chị sẽ bán món cơm cuộn trứng nè. Tiếp theo sẽ là một món cơm cuộn cá hồi nè. Và thêm một cơm cuộn trứng tôm nha. Bây giờ thì Thỏ sẽ bắt đầu ăn thôi nè. Thỏ nói rằng món ăn của ngày hôm nay rất ngon. Và tại biệt Thỏ, chúng ta sẽ đến với vị khách tiếp theo. Chúng ta sẽ chuẩn bị cho vị khách tiếp theo nhé. Đó chính là Gấu nè. Mời Gấu vào trong nha. Chúng ta sẽ bắt đầu dọn khay lên và chuẩn bị những món ăn thật ngon cho Gấu nhé. Một phần cơm cuộn tôm và một phần cơm cuộn bình thường nè. Cơm cuộn rong biển nè. Và Gấu ăn khỏe này sẽ thêm một phần cơm cuộn thanh cua nữa nha. Các món ăn rất là ngon và Gấu cảm thấy rất là hài lòng. Tạm biệt, chúng ta cùng chờ đón vị khách tiếp theo thôi nào. Và lần này chúng ta có vị khách đó là Thỏ nè. Chúng ta còn một người nữa, đó chính là bạn Gấu. Chúng ta có hai vị khách một lúc luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau làm những món cơm cuộn thật là ngon cho hai bạn nhé. Thỏ và Gấu đều rất hài lòng về bữa ăn của ngày hôm nay và cũng đã đến giờ đóng cửa rồi. Bây giờ chị sẽ dọn dẹp và đóng cửa hàng lại nhé. Chúng ta sẽ gắn lại cái biển báo đóng cửa nha. Tiếp theo chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ tô màu nè. Các em sẽ vẽ đơn giản giống như của chị trước nè. Các em có thể bấm dừng video lại để vẽ theo nhé. Sau đó chúng ta sẽ dùng màu tô nè. Sau khi đã tô xong rồi, các em sẽ dùng bút đen để viền lại tất cả các nét đã vẽ nha. Như vậy sẽ cho bức tranh nền của chúng ta trông sắc nét hơn rất là nhiều nè. Và tiếp theo thì chị sẽ vẽ ở bên trong, đó chính là cánh cửa nè, đèn nè, bàn và cả khay ăn nữa. Giờ thì chị sẽ bắt đầu vẽ những cái món sushi nhé, và Gấu với Thỏ nữa nha. Các em có thể vẽ thêm những món ăn mà mình thích để cho quyển sách của chúng ta được sinh động hơn nha.
Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cắt tất cả ra nhé. Và rồi các em sẽ dùng băng keo bọc lại giống như của chị hết nè. Xong đó thì chúng ta sẽ tiến hành ráp theo từng trang nhé. Bây giờ thì chị sẽ ráp những cái cánh cửa trước. Bằng cách là sử dụng băng keo trong nha. Và với cái lồng đèn thì chị sẽ sử dụng băng keo hai mặt để dán lại. Cái bàn chúng ta cũng làm như vậy nè. Tiếp theo chúng ta sẽ dán những món ăn này lên trong cái trang này bằng cách là sử dụng băng keo hai mặt nha. Bây giờ thì chúng ta tiếp tục sử dụng băng keo trong để dán hai trang này lại với nhau. Và với phần bên ngoài chúng ta sẽ dán trang bìa ở bên ngoài. Đây là cửa hàng nhé. Và chị sẽ lấy thêm một ít sticker để trang trí nữa nè. Các em thấy đó, cách làm cực kỳ đơn giản đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo nhé. Bây giờ thì các em hãy cùng làm thử nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký nè, like và share để ủng hộ kênh nhé.